Như thế này người ta dùng để người ta trang trí cái mái mái ngói của những cái công trình ở trong Thăng Long ngày xưa bằng đất luôn. Đây tượng đầu rồng trang trí đầu nóc mái này các bạn, tượng đầu rồng trang trí đầu nóc mái đó. Wow, và chính xác thời lý luôn. Thì những cái họa tiết nó rất là mềm mại mảnh mai, giống như là gợi nhớ cho mình cái con rồng thời lý các bạn, rất là mảnh mai, mỏng manh và hiền hòa. Đó mình phân biệt giữa rồng thời lý với rồng thời lê và các cái triều đại sau thì mình sẽ thấy là con rồng thời lý nó hiền hòa hơn, nó giống như con giun vậy, dễ thương. Các bạn ơi, khi mà đến với Hà Nội rồi đó thì ngoài những công trình nổi tiếng, ngoài những địa điểm tham quan rất là nổi tiếng và thú vị như là Hồ Gươm, Tháp Rùa, Văn Miếu Quốc Tử Giám, Lăng Bác Hồ, Nhà sàn Bác Hồ hay những công trình khác, thì còn một công trình cũng vô cùng thú vị nữa mà các bạn nên đến để làm gì? Để chúng ta có thể hiểu hơn về lịch sử ngàn năm của đất Thăng Long. Đó chính là khu di tích Hoàng Thành Thăng Long. Và các bạn ơi, đồng hành cùng với Long trong chuyến tham quan di tích Hoàng Thành Thăng Long ngày hôm nay còn có hai nhân vật vô cùng đặc biệt nữa. Đó là hai thế hệ, không tính luôn Long nữa là ba thế hệ của sân Hotpot gặp nhau tại Hà Nội, rất thú vị. Long là thế hệ từ năm 2007 và đây Quang Minh từ năm 2016, gần 90 năm. Và bé này là mới luôn. Rồi, em là mới vô luôn đúng không? Rồi giới thiệu tên cho mọi người luôn em. Chào mọi người, em tên là Lê Hồng Thiên Ngân, em là newbie của Hotpot năm 2020 ạ. Rồi, quá xịn luôn. Ba thế hệ của sân Hotpot gặp nhau tại đây, đất Thăng Long. Với những người mà ở Hotpot thích về văn hóa lịch sử như Quang Minh chẳng hạn thì đây là một cái lựa chọn phải nói là rất là hay, đúng không ạ? Để xem là trong ở đây nó có những cái gì đặc biệt ha, và chúng ta sẽ cùng tìm hiểu cùng với nhau. Yeah. Các bạn thân mến, kinh thành Thăng Long gồm có 3 vòng thành. Vòng ngoài cùng gọi là La Thành, ở giữa gọi là Hoàng Thành và cuối cùng là Cấm Thành. Và Đoan Môn là cổng chính. Đây, cổng chính dẫn vào trong Cấm Thành là nơi làm việc của hoàng gia, của vua. Và đây là một trong những công trình rất quan trọng còn sót lại của kinh thành Thăng Long. Rồi, bây giờ mọi người ơi, chúng ta sẽ cùng đi vào bên trong khu vực Hoàng Thành Thăng Long nha. Đi qua Đoan Môn. Rồi, mấy đứa đi cái đoạn này giống như trong phim Trung Quốc rồi ha. Ghê chưa? Đó, bây giờ đã vào trong khu tử Cấm Thành rồi nha mọi người. Đó, đây. Nó cũng là kết cấu của cổng tam quan. Mình hôm nay mình giống như vua chúa mình đi cổng chính luôn. Rồi, ở dưới đây, wow, đây nè. Và các bạn ơi, đây là khu khai quật khảo cổ học phía sau Đoan Môn. Trong lòng đất khu di sản Hoàng Thành Thăng Long còn lưu giữ những giá trị khảo cổ học vô cùng quan trọng. Và tại địa điểm này, năm 1999, Sở Văn hóa Thông tin Hà Nội và Viện Khảo cổ học Việt Nam đã tiến hành khai quật với diện tích 85,2 m². Và ở độ sâu 1,2 m đã phát hiện một đường viền đá gia cố chân tường Đoan Môn và sơn gạch vào thời Lê Sơ. Ở độ sâu 1,9 m là đoạn đường lát gạch kiểu hoa chanh thời Trần. Rất đáng chú ý, phía dưới có những viên gạch lát đường thời Lý. Cửa luôn và một không khí rất là trầm mặc. Ở trong đây cảm giác như là không có gì đó rất là linh thiêng, không cảm giác vậy. Và đây là những cái di vật khảo cổ mà còn sót lại. Là như thế này người ta dùng để người ta trang trí cái mái ngói của những cái công trình ở trong Thăng Long ngày xưa bằng đất luôn. Đây tượng đầu rồng trang trí đầu nóc mái này các bạn, tượng đầu rồng trang trí đầu nóc mái đó. Wow, và chính xác thời lý luôn. Thì những cái họa tiết nó rất là mềm mại mảnh mai, giống như là gợi nhớ cho mình cái con rồng thời lý các bạn, rất là mảnh mai, mỏng manh và hiền hòa. Đó mình phân biệt giữa rồng thời lý với rồng thời lê và các cái triều đại sau thì mình sẽ thấy là con rồng thời lý nó hiền hòa hơn, nó giống như con giun vậy, dễ thương. Mình không có biết nhiều cho nên mình chỉ chia sẻ những cái mình biết thôi, còn lại thì thôi mình đọc thông tin cho các bạn nghe nha. Hoàng Thành Thăng Long là quần thể di tích gắn với lịch sử kinh thành Thăng Long, Đông Kinh và Hà Nội, bắt đầu từ thời kỳ Tiền Thăng Long, qua thời Đinh Tiền Lê, phát triển mạnh dưới thời Lý, Trần Lê và thành Hà Nội dưới triều Nguyễn.
Đây là công trình kiến trúc đồ sộ được các triều vua xây dựng trong nhiều giai đoạn lịch sử và trở thành một trong những di tích quan trọng bậc nhất trong hệ thống các di tích Việt Nam. Vào lúc 20 giờ 30 phút ngày 31 tháng 7 năm 2010, theo giờ địa phương tại Brazil, tức 6 giờ 30 phút ngày 1 tháng 8 năm 2010 theo giờ Việt Nam, Ủy ban Di sản Thế giới thuộc Tổ chức Giáo dục Khoa học và Văn hóa Liên Hiệp Quốc UNESCO đã thông qua quyết định công nhận khu trung tâm Hoàng thành Thăng Long Hà Nội là di sản văn hóa thế giới. Những giá trị nổi bật toàn cầu của khu di sản này được ghi nhận bởi 3 đặc điểm nổi bật: chiều dài lịch sử văn hóa suốt 13 thế kỷ, tính liên tục của di sản với tư cách là một trung tâm quyền lực và các tầng di tích di vật đa dạng, phong phú, sinh động. Phạm vi di sản thế giới được công nhận là 20 ha trên tổng số 140 ha của Hoàng thành, bao gồm khu khảo cổ ở số 18 đường Hoàng Diệu và khu vực được giới hạn bởi 4 tuyến đường Điện Biên Phủ, Nguyễn Tri Phương, Phan Đình Phùng và Hoàng Diệu. Và đây là một trong những đỉnh cao của nghệ thuật gốm sứ Việt Nam nè các bạn, từ thời xa xưa thôi nè, mà mình đã có một cái phương pháp, một cái technique để tạo thành một chiếc gốm, một cái bát gốm như thế này. Tức là khi chúng ta rọi đèn và chúng ta mới thấy họa tiết nổi lên. Đó, hình song long, đó, hình hai con rồng ở trên bát gốm. Đó, quá xịn luôn mọi người ơi. Đó, rất đỉnh cao luôn. Như vậy chúng ta có thể thấy rằng là không chỉ có Trung Quốc mà Việt Nam cũng có những cái kỹ thuật làm gốm rất đặc trưng. Các bạn ơi, phải nói là ngay lúc này Long cảm thấy rất là một cảm giác rất là khó diễn đạt. Có thể nói là cảm giác tự hào, bởi vì là khi mà mình nhìn thấy những cái công trình như thế này, mình nhìn thấy những cái tác phẩm như thế này, mình có cái cảm giác là ông cha ta hồi xưa phải nói rất là tài hoa luôn. Biết bao nhiêu năm, trăm năm rồi mà những cái họa tiết các bạn nhìn thấy rất là tinh xảo, từ những cái vật dụng trang trí mái ngói bằng đất nung thôi mà chúng ta đã thấy một sự tài hoa và kỳ công. Và quả thực theo Long đó, cái sự phát hiện ra Hoàng thành Thăng Long và có thể bảo tồn được như thế này là một cái điều rất là tuyệt vời, và hy vọng rằng là công trình này sẽ càng được mọi người biết tới và mọi người sẽ appreciate, sẽ cảm thấy là nên tham quan để chúng ta có thể hiểu hơn về lịch sử Việt Nam của chúng ta. Và một lần nữa các bạn ơi, nếu các bạn đến Hà Nội thì các bạn nên dành thời gian đến với Hoàng thành Thăng Long ở số 19C Hoàng Diệu để chúng ta có thể tìm hiểu hơn về các triều đại lịch sử đặc biệt quan trọng của Việt Nam các bạn nha.
Các bạn thân mến, vừa rồi thì Long đã chia sẻ với các bạn những thông tin cơ bản về Hoàng thành Thăng Long. Nhưng mà để có thể hiểu hơn hết về cả một công trình rất đặc biệt này thì các bạn nên là người đến đây để tham quan. Còn gì thú vị hơn bằng việc tìm hiểu lịch sử qua những di chỉ khảo cổ rất đặc biệt này các bạn ha. Hãy đến với Hoàng thành Thăng Long và hiểu hơn về lịch sử các triều đại phong kiến Việt Nam. Rất cảm ơn các bạn đã theo dõi những video chia sẻ về trải nghiệm của Long ở Hà Nội và hy vọng rằng các bạn thích những video này. Và các bạn ơi, hãy tiếp tục ủng hộ Long bằng cách like, share, đăng ký kênh và tiếp tục ủng hộ Long để Long có động lực để làm thêm nhiều video nữa cho các bạn. Rất cảm ơn và xin hẹn gặp lại.